Cổ nhân dạy, 7 lời nói độc hại từ kẻ tâm địa xấu xa, bạn phải cảnh giác. Xin kính chào quý vị đang theo dõi kênh Cổ Nhân Dạy, nơi chúng ta cùng nhau soi dọi trí tuệ ngàn đời để hiểu người, hiểu mình và sống thấu đáo giữa cõi nhân sinh đầy biến động. Có bao giờ bạn từng cảm thấy tổn thương sâu sắc chỉ bởi một câu nói? Một lời nói tưởng chừng vô hại nhưng lại như lưỡi dao bén ngọt, âm thầm cứa vào lòng, để lại vết thương chẳng dễ gì lành lại. Cổ nhân từng dạy, họa từ miệng mà ra, phúc cũng bởi lời mà đến. Lời nói tuy nhẹ hơn gió, nhưng lại có thể nâng đỡ một đời người hoặc hủy hoại cả tâm can. Điều đáng sợ là có những kẻ dùng lời nói như vũ khí. Không phải vô tình, mà là cố ý. Họ biết rõ từng câu, từng chữ mình thốt ra sẽ gieo rắc nghi ngờ, ly gián, tổn thương nhưng vẫn lạnh lùng buông lời, bởi đó là bản chất thật sự của tâm địa xấu xa. Và cổ nhân với trí tuệ thâm sâu và trải nghiệm nhân thế hàng ngàn năm đã đúc kết ra 7 kiểu lời nói mà bất kỳ ai thốt ra đều bộc lộ bản chất hiểm ác bên trong họ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá. Cổ nhân dạy, 7 lời nói độc hại từ kẻ tâm địa xấu xa, bạn phải cảnh giác. Đừng bỏ lỡ, bởi khi hiểu được điều này, bạn sẽ không chỉ nhận diện được kẻ tiểu nhân xung quanh, mà còn học được cách giữ gìn khẩu đức để sống an nhiên, thanh thản và trọn vẹn hơn trong cuộc đời. Chúng ta bắt đầu ngay nhé. 1. Lời nói độc địa, xúc phạm người khác. Trong kho tàng lời dạy của cổ nhân, có một điều luôn được nhấn mạnh và răn dạy rất kỹ, đó là miệng lưỡi thế gian còn sắc hơn gươm đao. Thật vậy, một vết thương ngoài da, dù sâu đến đâu, thời gian vẫn có thể chữa lành. Nhưng một lời nói cay độc, xúc phạm khi đã xuyên qua tai, len vào tim thì có khi cả đời cũng không thể xóa mở. Lời nói độc địa là kiểu lời cay nghiệt, hạ thấp người khác để nâng mình lên. Những kẻ mang tâm địa như thế thường dùng ngôn từ như một công cụ để khoe khoang sự hiểu biết, khôn ngoan, nhưng thực chất chỉ là lớp vỏ bọc cho sự bất an và thiếu tự tin sâu sắc trong tâm hồn họ. Họ có thể buông ra những câu như "mày chẳng làm được đâu", "người như mày thì ai thèm để ý", hay "tưởng giỏi lắm mà cũng thất bại thôi". Nghe qua tưởng chỉ là chỉ trích, nhưng thực chất là đang chà đạp giá trị, phủ nhận nỗ lực và gieo vào lòng người khác sự hoài nghi, tự ti, thậm chí là tuyệt vọng. Những lời lẽ ấy dù chỉ một lần nghe có thể để lại vết thương âm ỉ kéo dài nhiều năm. Và nguy hiểm thay, không ít người lại biện minh rằng tôi chỉ nói đùa thôi mà. Nhưng xin nhớ rằng, đùa không đúng lúc, không đúng chỗ, không đúng người thì không còn là đùa, mà là dao nhọn. Cổ nhân dạy, lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Một lời nói có thể là liều thuốc chữa lành, nhưng cũng có thể là chất độc âm thầm hủy hoại một tâm hồn. Những kẻ thường xuyên buông lời cay độc không chỉ hủy hoại người khác, mà chính họ đang dần dần đánh mất đi sự tôn trọng, lòng tin và nhân cách của chính mình. Trong cuộc sống này, ai cũng có lúc nóng giận, lúc bất mãn, nhưng điều phân biệt một người tử tế và một kẻ tiểu nhân không nằm ở cảm xúc mà nằm ở cách họ dùng lời nói. Hãy nhớ, người có tâm sáng thì lời nói cũng nhẹ nhàng. Người có lòng tử tế thì dù góp ý, cũng không làm tổn thương. Kiểm soát lời nói là kiểm soát nhân cách. Giữ gìn khẩu đức là giữ gìn phúc phần cho chính mình. Thông điệp cổ nhân muốn truyền lại chính là: trước khi nói, hãy nghĩ. Trước khi đùa, hãy cân nhắc. Trước khi muốn hạ thấp người khác bằng lời nói, hãy tự soi lại tâm mình. Và từ đây, chúng ta có thể nhận thức sâu sắc về tác hại của những lời nói cay nghiệt, để tiếp tục tìm hiểu về những lời nói khác có thể phản ánh tâm hồn xấu xa. Tiếp theo, chúng ta sẽ phân tích một kiểu lời nói khác có khả năng gây tổn hại không kém, đó là lời nói kích động, ly gián. 2. Lời nói kích động, ly gián. Cổ nhân dạy, miệng lưỡi thế gian có thể chia rẽ cả huyết thống, phá hoại cả giang sơn. Trong muôn vàn tai họa từ lời nói, thì lời lẽ kích động, ly gián chính là thứ độc dược nguy hiểm bậc nhất. Nó không trực tiếp làm đau, không chửi rủa công khai, nhưng lại ngấm ngầm chia rẽ tình thân, phá vỡ tình bạn và đẩy người khác vào sự nghi ngờ, hoang mang không lối thoát. Kẻ chuyên gieo rắc ly gián thường ẩn mình dưới chiếc mặt nạ quan tâm, thiện chí hay nói cho biết mà phòng thân. Họ sẽ thủ thỉ: tôi thấy người đó hình như đang nói xấu bạn đấy, nghe đâu sau lưng họ không nghĩ tốt về bạn đâu, hoặc tôi khuyên bạn nên tránh xa người ấy, không đáng tin đâu. Những câu nói ấy thoạt nghe tưởng vô hại, nhưng thực chất là những mũi kim đâm vào lòng tin, phá vỡ sự gắn kết giữa người với người. Nguy hiểm ở chỗ, những kẻ như vậy rất giỏi thao túng tâm lý. Họ nói không quá đà, không trắng trợn, nhưng luôn gieo vào đầu người khác một hạt giống nghi ngờ.
Một khi hạt giống ấy nảy mầm, nó sẽ dần dần lớn lên, che lấp sự tin tưởng và làm rạn nứt các mối quan hệ. Đó là cách mà một câu nói tưởng như vô tình lại có thể khiến anh em quay lưng, bạn bè xa cách, gia đình bất hòa, thậm chí đồng nghiệp trở mặt. Cổ nhân có câu, nghe một phía, mất lòng tin, nghe hai phía mới giữ được tâm bình. Bởi vậy, trong đời sống, điều quan trọng không phải là nghe người ta nói gì mà là nhìn xem họ làm gì và họ mong điều gì sau lời nói ấy. Một lời thực tâm góp ý sẽ giúp người khác vững vàng hơn. Còn một lời gián trá thì chỉ để kẻ nói thỏa mãn lòng dạ đố kỵ, phá hoại niềm vui của người khác mà thôi. Vậy nên, đừng vội tin vào những lời khuyên mang tính chia rẽ. Khi nghe ai đó nói xấu người khác, hãy tự hỏi họ đang vì mình hay đang vì lợi ích nào đó của riêng họ. Đừng để lời nói độc hại của một người khiến bạn quay lưng với những mối quan hệ quý giá đã được vun đắp bằng thời gian và lòng tin. Thông điệp cổ nhân truyền lại chính là đừng dễ dàng tin vào lời của kẻ ly gián, hãy quan sát hành vi và ý định thực sự của họ. Giữ lòng tin, giữ trí sáng, giữ tâm bình mới có thể bảo vệ những mối quan hệ bền vững quanh mình. Và bây giờ, ta hãy tiếp tục đến với lời nói thứ 3, một kiểu ngôn từ không kém phần nguy hiểm, cũng thường thấy nơi những kẻ mang tâm địa xấu xa. 3. Lời nói hả hê khi người khác gặp nạn. Cổ nhân dạy, thấy người xa cơ mà vui mừng là tâm địa tiểu nhân. Trong cuộc đời, không khó để nhận ra những kẻ mà mỗi khi người khác vấp ngã, thất bại hay rơi vào hoàn cảnh khó khăn, thì họ lại tỏ ra khoái chí, mỉa mai, thậm chí cười cợt một cách thỏa mãn. Đây không chỉ là biểu hiện của lòng dạ hẹp hòi, mà còn là minh chứng rõ ràng cho một nội tâm đen tối và thiếu nhân tính. Những lời nói kiểu như, thấy chưa, tôi đã nói mà, kiểu gì cũng thất bại thôi. Người như thế thì đáng đời, ai bảo kiêu ngạo làm gì? Hay thậm chí là những cái cười nửa miệng kèm theo ánh mắt giễu cợt, tất cả đều toát lên một thứ niềm vui bệnh hoạn, niềm vui được xây trên nỗi đau của người khác. Cổ nhân xem đây là một trong những dạng tâm tà nguy hiểm nhất, bởi nó không chỉ bộc lộ sự ghen tị và nhỏ nhen, mà còn cho thấy kẻ đó đang tự đặt mình ở vị trí trên người khác bằng cách hạ thấp người đang đau khổ. Họ không tìm thấy giá trị nội tại trong chính bản thân, nên khi người khác thất bại, họ mới cảm thấy được nâng lên. Người như vậy, nhìn bề ngoài tưởng là mạnh mẽ, sắc sảo, nhưng thật ra trong lòng luôn đầy bất an, thiếu tự tin và sống trong cảm xúc tiêu cực. Họ không thể chịu đựng được ánh sáng của người khác, nên chỉ chờ cơ hội người khác vấp ngã để thỏa mãn cảm giác hơn thua thấp kém. Cổ nhân từng khuyên, gặp người hoạn nạn nên giang tay cứu giúp, nếu không giúp được, ít nhất cũng đừng thêm dầu vào lửa. Vì một tâm hồn cao đẹp sẽ luôn biết cảm thông, biết đặt mình vào hoàn cảnh của người khác. Chỉ có kẻ tâm địa độc ác mới biến nỗi đau người khác thành niềm vui của bản thân. Trong đời sống này, thử hỏi, nếu ta gặp nạn, ta muốn ai đó cười cợt hay muốn được giang tay giúp đỡ? Vậy thì khi thấy người khác gặp nạn, ta nên đối xử như thế nào cho phải? Thông điệp cổ nhân để lại cho chúng ta là niềm vui thật sự đến từ sự tử tế và đồng cảm, không phải từ nỗi đau của người khác. Ai sống với lòng từ, người ấy sẽ luôn được người khác tin yêu và kính trọng. Và ngay sau đây, chúng ta sẽ đến với lời nói thứ 4, một kiểu ngôn từ tưởng như ngọt ngào nhưng lại ẩn chứa đầy hiểm họa. 4. Lời nói gian dối, lươn lẹo. Cổ nhân từng dặn, người gian một lần, muôn đời không ai tin. Trong đời sống, không thiếu những kẻ dùng lời nói giả dối như một công cụ để lách luật, trốn tránh trách nhiệm hoặc thao túng người khác nhằm thu lợi cá nhân. Họ biến những điều sai trái thành có lý, dùng miệng lưỡi trơn tru để biện minh cho hành vi của mình. Khi bị vạch trần, họ lại thản nhiên nói, chỉ là hiểu nhầm thôi mà. Đùa chút thôi, sao phải căng vậy? Nhưng đằng sau những lời nói đó là cả một sự toan tính tinh vi. Những kẻ chuyên dùng lời gian dối thường không nói thẳng, không nói thật, mà luôn uốn cong sự thật theo ý mình. Họ không chỉ lừa người khác mà còn dần dần lừa chính mình, khiến bản thân sống trong một thế giới giả tạo mà không hề hay biết. Cổ nhân gọi đây là khẩu xảo tâm tà, tức miệng khéo nhưng lòng dối trá. Người như vậy ban đầu có thể khiến người khác ngưỡng mộ vì sự lanh lợi, khôn ngoan, nhưng theo thời gian, mọi lời nói đều mất giá trị, bởi sự thật cuối cùng luôn có cách phơi bày. Và khi sự gian dối bị phát hiện, thứ mất đi đầu tiên là niềm tin, tiếp theo là sự kính trọng, cuối cùng là phẩm giá. Lời nói gian dối giống như chiếc mặt nạ, càng đeo lâu càng khó tháo xuống, và càng sống với nó, con người càng đánh mất chính mình. Người sống thành thật có thể sai, nhưng sẽ được tha thứ. Còn kẻ sống lươn lẹo, dù tài giỏi đến đâu,
cũng khó tránh khỏi sự ruồng bỏ. Cổ nhân dạy, trung tín lập thân, thành thật lập nghiệp. Nghĩa là muốn gây dựng sự nghiệp bền vững, muốn đi đường dài, thì điều đầu tiên phải có là sự chân thành và thành thật. Thông điệp muốn gửi đến chúng ta là lừa dối người khác là đang tự lừa chính mình. Hậu quả có thể không đến ngay, nhưng chắc chắn sẽ đến. Và ngay sau đây, hãy cùng tôi đến với kiểu lời nói thứ 5, tưởng như là tự bảo vệ bản thân, nhưng thật ra lại là mầm mống hủy hoại nội tâm từng ngày. 5. Lời nói đổ lỗi và trốn tránh trách nhiệm. Cổ nhân có câu, quân tử cầu chư kỷ, tiểu nhân cầu chư nhân, nghĩa là người quân tử luôn tìm lỗi ở chính mình, còn kẻ tiểu nhân thì chỉ biết đổ lỗi cho người khác. Trong cuộc sống, có những người, hễ gặp chuyện không như ý là lập tức buông ra những câu đầy trách móc và đổ lỗi. Tại mày mà mọi chuyện mới ra thế này. Tôi làm vậy cũng chỉ vì anh cô thôi. Nghe thì có vẻ như họ là người bị đẩy vào thế khó, nhưng thực chất đó chỉ là cách khéo léo để rũ bỏ trách nhiệm, đổ gánh nặng lên người khác. Những lời nói kiểu này, thoạt đầu có thể khiến người nghe bối rối, thậm chí cảm thấy có lỗi. Nhưng nếu lắng lại, ta sẽ nhận ra rằng đây là kiểu thao túng cảm xúc tinh vi. Người nói không hề quan tâm đến sự thật hay cảm xúc của người khác. Thứ họ quan tâm duy nhất là giữ cho bản thân sạch sẽ và không phải chịu trách nhiệm. Cổ nhân từng dặn, thất bại không đáng sợ, chỉ sợ lòng không dám đối mặt. Người dám nhận sai, biết chịu trách nhiệm, có thể trưởng thành và tiến bộ. Còn kẻ chỉ biết đổ lỗi, mãi mãi sẽ chỉ loanh quanh trong cái vòng luẩn quẩn của sự yếu đuối và ích kỷ. Lời đổ lỗi không chỉ khiến người khác tổn thương, mà còn phá vỡ niềm tin và nền tảng của mọi mối quan hệ. Trong gia đình, điều này tạo ra những vết nứt âm thầm. Trong công việc, khiến tập thể rạn nứt. Trong tình bạn, để lại sự nghi ngờ và xa cách. Một người không dám chịu trách nhiệm cho lời nói và hành động của mình, thì dù có tài giỏi đến đâu, cũng không thể là chỗ dựa vững chắc khi gặp sóng gió. Thông điệp cần khắc cốt ghi tâm là người không dám chịu trách nhiệm thì cũng không đáng tin cậy trong những lúc khó khăn. Và tiếp theo, hãy cùng tôi đi sâu vào một kiểu lời nói nghe có vẻ bình thường, nhưng lại tiềm ẩn sức sát thương tinh thần vô cùng lớn. Đó chính là lời nói mang tính phán xét, áp đặt. 6. Lời nói ngạo mạn, coi thường người khác. Cổ nhân dạy rằng, tự mãn chi nhân, bất khả giáo dã. Người kiêu ngạo thì không thể dạy bảo, bởi tâm họ đã đầy ắp sự tự cao mà không còn chỗ cho trí tuệ và lòng bao dung. Trong cuộc sống, không khó để bắt gặp những lời lẽ mang đầy vẻ ngạo mạn như làm thế mà cũng gọi là giỏi à? Người như cậu không xứng nói chuyện với tôi. Những lời này không chỉ làm tổn thương lòng tự trọng của người khác, mà còn thể hiện sự rỗng tuếch trong tâm hồn của chính người nói. Người xưa từng nói, thủy chi thâm giả tĩnh, nhân chi trí giả khiêm. Nước càng sâu thì càng lặng, người càng trí thì càng khiêm. Còn kẻ thích khoe khoang, hạ thấp người khác, thực chất lại là những người bất an, sợ bị lu mờ, nên mới dùng lời nói để khẳng định giá trị một cách tiêu cực. Sự ngạo mạn giống như một tấm gương phản chiếu sự nhỏ bé trong tư duy và thiếu hụt trong nhân cách. Khi ta luôn coi thường công sức và giá trị của người khác, cũng là lúc ta tự cô lập mình khỏi sự đồng cảm, sự cộng tác và cơ hội trưởng thành. Những người như vậy thường sống trong ảo tưởng về bản thân, để rồi đến lúc vấp ngã mới nhận ra mình đã đánh mất quá nhiều. Cổ nhân dạy, kiêu binh tất bại, ngạo nhân tất suy. Người ngạo mạn rồi sẽ thất bại, vì họ không học được gì ngoài việc chê bai người khác. Trong khi đó, người khiêm nhường luôn biết lắng nghe, sửa mình và tiến bộ từng ngày. Thông điệp quan trọng cần khắc ghi là càng nói lời ngạo mạn, càng phơi bày sự rỗng tuếch trong tâm hồn. Và giờ đây, hãy cùng tôi đi đến kiểu lời nói cuối cùng, một loại ngôn từ tưởng như vô hại, nhưng lại âm thầm đầu độc môi trường sống quanh ta, lời nói tiêu cực, than vãn và gieo rắc sự bi quan. 7. Lời nói châm chọc, mỉa mai giả vờ vui đùa. Cổ nhân dạy, ngôn giả tâm chi văn, ngôn ác tất tâm bất chính. Nghĩa là lời nói là biểu hiện của nội tâm, kẻ nói lời cay độc, giấu núp bóng vui đùa, thì trong lòng tất không ngay thẳng. Trong thời đại ngày nay, có một kiểu lời nói mang vẻ bông đùa nhưng thực chất lại đầy sự châm chọc, mỉa mai chính là tiếng cười phủ lên sự tổn thương. Những câu như, giỏi quá ta, không biết nhờ ai mà có ngày hôm nay nhỉ? Nhìn bạn làm mà thấy tội nghiệp ghê. Thoạt nghe tưởng là vui vẻ, hài hước nhưng sâu bên trong là sự khinh thường, ghen tị hoặc thậm chí cố tình hạ thấp người khác. Những lời ấy đánh thẳng vào lòng tự trọng của người nghe, khiến họ khó chịu, tổn thương, nhưng lại không thể phản ứng vì sợ bị mang tiếng là không biết đùa. Cổ nhân từng nhấn mạnh, khẩu vi họa phúc chi, môn miệng là cửa của họa và phúc.
Một lời nói tưởng chừng vô hại nhưng chứa đầy ác ý có thể làm rạn nứt tình cảm, khiến người nghe thu mình lại, sống trong nghi kỵ, mất niềm tin vào con người. Người có lòng tử tế sẽ chọn cách nói nâng đỡ người khác, không bao giờ dùng sự châm biếm để mua vui. Bởi như cổ nhân đã nói, ngôn thiện chi nhân, tắc nhân thiện chi, ngôn ác chi nhân, tắc nhân ác chi. Người nói lời thiện là người có tâm thiện, kẻ nói lời ác là người mang tâm ác. Thông điệp cuối cùng cần ghi nhớ là lời đùa ác ý không phải là hài hước, mà là biểu hiện của lòng dạ nhỏ nhen và sự khinh miệt ngấm ngầm. Và đến đây, ta đã cùng nhau nhìn thấu 7 kiểu lời nói phản ánh một tâm địa xấu xa, để mỗi người có thể tỉnh thức, tránh xa và không bao giờ trở thành người gieo đau thương bằng lời nói của chính mình. Cuộc sống không chỉ là những hành động mà chúng ta làm, mà còn là những lời nói mà chúng ta thốt ra. Mỗi lời nói, dù là vô tình hay cố ý, đều có thể tạo ra những ảnh hưởng sâu sắc đến người nghe, đến mối quan hệ và cả chính chúng ta. Những lời nói độc địa, xúc phạm hay châm chọc không chỉ bộc lộ sự xấu xa trong tâm hồn người nói mà còn gây tổn thương không thể khôi phục cho người khác. Như cổ nhân đã dạy, một lời nói có thể mang đến niềm vui, nhưng cũng có thể là nỗi đau khôn xiết. Qua 7 kiểu lời nói mà chúng ta đã cùng tìm hiểu, ta nhận ra rằng những người sở hữu tâm địa xấu thường sử dụng lời nói như một công cụ để thao túng, chia rẽ và làm tổn thương người khác. Lời nói của họ không phải là sự thật hay lòng chân thành, mà là sự che đậy cho những nỗi lo sợ và sự thiếu tự tin trong chính họ. Vậy nên, chúng ta cần phải cẩn trọng với những lời nói của mình, không chỉ để tránh làm tổn thương người khác mà còn để giữ vững phẩm hạnh của chính bản thân. Hãy học cách kiểm soát lời nói, để mỗi câu chữ chúng ta thốt ra đều là sự thiện lương, tử tế và mang lại giá trị tích cực cho cuộc sống này. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Cổ Nhân Dạy để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc và giá trị từ cổ nhân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở video tiếp theo.